a tiny bit of salt. Salt. Chúng ta cho một ít muối vào. Tiny bit of pepper. Một chút tiêu. Pepper. Tiny bit of chicken Một chút powder. bột nêm. Tiny bit of fish sauce. Và một chút nước mắm. Tiny bit of soy sauce. And then you put the pork or you can put the chicken. I have chicken here. Và chúng ta có thể bỏ vào đó xương heo hoặc là thịt gà. So we're going to put the chicken inside there and cook. Here I slice the chicken into pieces like this. Ông đã chuẩn bị Okay? gà ra sẵn Slice rồi. piece of chicken like this, like this, Giống như thế like này. this. Thế này. And then I will put it over here and let it cook. Rồi, I put it over here and let tất it cả cook. bỏ vào trong nồi và Okay. chỉ nấu lên thôi. And I bring this to a boil, and this way I also have Rồi, some nấu sôi lên. pork. I also have some pork. Ở trong nồi thì mình Okay, đã sẵn and I also heo have garlic. Let me show you. chúng ta có những cái củ tỏi để I riêng also củ không có luộc. garlic. Then I also put some slice of vegetable right in Chúng ta có here. vài miếng rau củ quả. Here, I will cut up some vegetable. Okay. Rồi, ông sẽ cắt cho các con thấy một số Bell loại rau củ pepper. quả Bell nha. pepper. Look at this. Rồi, đây là ớt chuông Đà Lạt. Đây là cách mà ông cắt tỉa rau củ quả. Cooking should be fun. Nấu So ăn thì rất là I know a lot of rất children là work in the vui, kitchen rất là thú and vị. help out. And I put this in a bowl. And if you want a hot and spicy food, I put a tiny Và bit khoảng of chili. 2 trái ớt thôi. I put a tiny bit of chili. Also, and I crush the chili. Huh! And I cut it in half. And I Cắt nó also ra làm đôi cho tất put it cả in các here. trong một cái chén. And then I will put some carrot. Look at that nice carrot. Rồi, cắt cà rốt. 1, 2, 3, 4, 5. Khoảng 5 Nice. miếng cà rốt. Like this. And then I also put it inside. I put it all inside. So this way it's very healthy. Carrot is a lot of vitamin A. Và cà rốt thì rất là tốt cho sức khỏe vì nó có rất là nhiều vitamin A. Okay? I put the carrot right in here. Put the carrot right Tất in cả here. cho tất cả cà rốt vào trong nồi. And then I also have some cabbage. Cabbage. Một ít bắp cải thảo chúng ta băm ra And I also have some cabbage. rồi cho vào nồi. So it's very healthy, very, very delicious. Món này sẽ là một món ăn rất là ngon And và then bổ I'm dưỡng. bringing this to a boil. I'm bringing this to Chúng ta a phải boil. nấu cho nó sôi lên. Okay? Bring this to a boil. And when the sauce pack is ready, smells good. Smell. Yes, phải thử trước. Smell. Good. Yes, it's very nice. Very nice. Dạ, nó có cái mùi Then thơm. when the sauce is done, we take this out. Khi mà cái sốt nó we take this out. You see, we got bắt vào pork. nước sốt và chúng ta chỉ việc lấy ra In thôi. Vietnam, everybody loves pork and beef. So this sauce pack is very, very aromatic, very, very good. One pack you can put one little package like this. One little package, you can cook a whole pot, and it smells good and tastes good. Let me taste. Rồi, một gói sản phẩm này thì chúng ta có thể nấu với lại một nồi nước dùng rất là lớn. Really nice. Very, very nice. Oh, good. And then I will put some red and green pepper. And Dạ. Bây giờ là right ông sẽ in bỏ vào here. một ít So very healthy. A lot of vegetable, got meat, and also color. I need some color. So this, I get this out. I remove, done. rồi. And then I go 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2. And then cut into slice like this. Look at that. Cắt nó ra thành từng Very thin miếng rất là slices. mỏng
là And dài. I put this Sau đó chúng ta lại and cắt hạt lựu nó. set it aside, red bell pepper. And then I'm going to put this right over here. Rồi đặt nó ra một cái đĩa riêng. This is diced. And then I cut it into 1, 2, 3. Lại tiếp I'm going to tục cook cắt 2 dishes, hạt lựu. 2 very healthy dishes. Very, very healthy. This Chỉ is là một món và là sẽ là 1, 2, 2 3, món 4, ăn 5, rất 6. là bổ dưỡng ngày hôm nay. Cut. And then I put it right over here. And then I also have some carrot. Rồi. Và bây giờ là cắt thêm một ít cà rốt nữa. And then I also cut into long slice, Rồi, bây giờ long sẽ cắt thành strips, những cái đoạn long dài strips. khoảng 7 cm. Look at this, long slices like this. Then I put this over here. And then 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, right, done. And I put this right over here. And then I will cook this. This is cooked and it smells good. It's delicious. I'm going to cut off some cabbage. Rồi ok, coi như là món này chúng ta đã hoàn Very, thành very xong. healthy cabbage. You're going to put the cabbage also inside here and dice. First, Bây giờ chúng ta sẽ cắt cải Cut in thảo half. ra, cắt làm đôi trước, sau đó bằm nó ra và sau đó chúng ta sẽ cắt cho nó nhỏ giống như look hạt at lựu this. vậy. This, we also put it here. Okay? And then, this one I cut into dice. 1, 2, Cái phần 3, lá thì mình sẽ 4, cắt dài và cắt vào đồi canh, 5, 6. còn cái phần cạnh thì mình sẽ Now cắt hạt lựu. 1, 2, 3. Dice. And then the rest, I put it in here. So this way we can eat it. Now, I'm letting this boil, cover this up. Rồi. Okay? And then I am going to open a package. Bây giờ là mình sẽ nấu món Water. And then put some water here. Put some water here. trong cái nồi này thì mình có yến mạch và yến And xào. then, throw up. Và cho thêm nước vào và trộn tất cả Extra đều more lên. water. Oh, look at this water. And then this is what? Let me show you what this is. This is this. And this. This is Thấy là this. đây là làm This sản phẩm is này được làm từ oatmeal. yến mạch. Yin mak, very, very healthy. Very, very healthy. So we will, first we use the spice pack to make the pork. And this one, I open this up. Dùng thuốc bắc để nấu, để hầm với xương. Và bây giờ là chúng ta sử dụng yến mạch. I open this up. It is. I open this up. And then I pull this in here. Rồi What it is? đổ yến mạch nha. I put this as oatmeal. Okay? I put all of these right in here. Và tất It cả là doesn't trong take too long nồi. to cook. It does not take too long to cook. Thật ra là cái món này rất là dễ làm và không mất nhiều thời gian của chúng ta. More water. Thêm nước vào. Okay? Lot of water. So we're cooking two very healthy dishes. The children, you know, Yen, A1, Yen Mak, they donate this. They donate this. Công ty A1 ngày hôm nay là tài trợ cho chúng ta rất là nhiều sản phẩm bổ They dưỡng như là donate this yến mạch. to the school, to the Công children's ty A1 school này là all the đem tới rất là time. nhiều Okay? sản phẩm So cho trường học của chúng con và cho các con để chúng con to ăn. make it healthier, I have some chicken cut up, and I put the chicken. I mix the chicken. Ở đây with a tiny bit of ông oil, có là thịt gà được tiny bit of cắt oil, ra rồi, cắt ra tiny từng bit miếng of nhỏ, salt, cho một ít dầu, một ít sugar, muối, một ít tiny bit of pepper, ít bột nêm, tiny bit một of ít pepper, tiêu, tiny bit of fish một ít sauce. nước mắm. Mix them all up. Rồi trộn tất cả lên. Mix them, and I put it in. So you have
a wonderful Nhân mặn. Chúng ta sẽ làm một món ăn rất là tuyệt vời ngày hôm nay. I put it over here. So this way, very healthy. You got protein. You got everything. Look at this. And then I will cook this until the chicken is cooked. Okay? Trộn tất cả lên và chúng ta sẽ nấu cho đến khi gà được nấu this chín. right in here. Rồi cho tất cả những Okay. cái nguyên vật liệu mà chúng ta chuẩn bị khi nãy vào. This cabbage right in here. Bắp cải cho vào luôn. Okay? And then I put the shredded cabbage Thêm một right ít in here. bắp cảiหั่n And this cắt way sợi nữa is vào. very, very healthy. Very, very healthy. You cook dishes for children. Okay? Look at this. And this way we can serve to people. Yeah. And then, of course, while you're cooking this, make sure the chicken is cooked. Chúng ta Okay? đảo đều lên Make và sure đảm bảo cho là the gà phải chicken chín kỹ. is cooked properly. This is very, very healthy. Not only for children, but for older people. This is also very good. Now, the next thing I want to show you is we will Món tiếp theo ông sẽ trình bày cho các con. serve this A1 Bakude spice package. Cái món này Spicy pork. gọi là Okay? And then cái vị hương the bắc. seasoning is already done. And then I will serve a few people. And then you can enjoy. Bây giờ tôi sẽ múc ra một vài chén để cho một vài bên nhà look at mạnh thường this. quân chúng ta dùng thử. Look at how good this is. This is very good. Okay. Anybody from the media would like to try? Ai muốn thử món này trước ạ? Món ăn này rất là bổ dưỡng và ông Giang Trung bay từ San Francisco để tới đây để nấu cho chúng ta ăn. Có ai muốn ăn thử không ạ? Okay. I would like to invite a few people to Rồi, serve. bây giờ tôi muốn mời một số mạnh thường quân và bên truyền thông chúng ta lên dùng thử món ăn ạ. Serve with the spoon. Serve. Media, serve. Bên đài truyền hình có ai muốn dùng thử không ạ? Serve. With a plate. Serve. Em thử rồi, cực ngon luôn. We choose a student. Come up here. Choose a children to come up here. I will pick up one. Pick one children. Các con ai muốn thử? Ok, cho con. Đi nhanh tay lẹ mắt. Serve. Để con được thử trước. Và tất cả các bạn. Serve. Serve. Everybody taste. Mọi người chúng ta cùng thưởng thức nào. This is very healthy. Tastes delicious. Món Serve này to rất là everybody. bổ dưỡng. Vị của nó thì cực kỳ ngon luôn. Kìa Ngân cho tay kìa. Cô gì vậy? Serve. This is very simple, very delicious, very healthy. Everybody can do this. And the school, the children can be served. Anh mua bao nhiêu pin rồi? 100 à? Serve. Cây chụp.